Cái dòng xanh sáng này thật sự là nhìn quá đẹp luôn, chất lượng cực kỳ long lanh, màu rất là xanh và cực kỳ bắt mắt. Blue Sapphire và đặc biệt màu xanh sáng, dòng này rất thích luôn anh em. Cắt cũng không được có số lượng nhiều bởi vì dòng này cái chất này thì nó sẽ là những cái chủng nó sẽ ít có thể gom được nhiều, và màu rất là sáng. Trong cái lô này thì vừa chốt cho anh Huy, xong anh Huy cũng vừa chọn cặp hình giọt nước để làm bông tai, cũng đang lên thiết kế luôn cho anh. Ra ngoài chơi thì những dòng này màu lửa, cái độ lửa sáng hết cả viên và cảm giác nó rất là rực rỡ, rất là chiếu như kim cương vậy. Mà kim cương với những dòng như thế này thì thật sự đúng nhiều tiền, quá là nhiều tiền. Với màu này thì vàng trắng là lên cực kỳ hợp. Những cái màu ấn tượng của Sapphire này lên vàng trắng là sẽ rất hợp, rất nổi, nhìn rất là hút mắt luôn, có cái độ sang và độ long lanh đỉnh cao, đúng là dòng đắt nhất của dòng Sapphire vậy. Mấy hôm nữa thì chúng tôi cũng cắt xong khoảng 100 viên nữa, 100 viên màu xanh Royal, màu xanh đỉnh cao, màu xanh VIP luôn. Anh em mình yêu thích những cái màu xanh blue sáng này thì có thể liên hệ với Gibi. Mọi sản phẩm của Gibi đều luôn bảo hành và với chế độ thu đầu trọn đời.